Cô gái này chỉ vì có một vết sẹo trên tay mà bị đem đi làm cung nữ, nhưng công công lập tức ngăn lại, vì chỉ cần nhìn vào tướng tay của cô là công công biết số phận của cô ấy không hề tầm thường. Nhìn mặt tuy là nữ, nhưng oai phong lẫm liệt, cô có dáng vẻ của vị vua thống trị hậu cung. Thấy vậy công công liền phá lệ, tuyển cô làm một cung nữ thấp kém, còn thăng tiến được tới đâu là do bản lĩnh của cô. Người phụ nữ tên Ki Niang, từ nhỏ đã bị Cao Ly tiến công cho nhà Nguyên làm cống phẩm, là một cô gái bị mang đi cống nạp nên địa vị của cô ấy rất thấp. Để bảo vệ cô nên mẹ cô đã bị giết trên đường họ bỏ trốn. Niang từ đó sống ẩn dật, hóa trang thành đàn ông. Không dễ dàng gì mới tìm thấy cha ruột, nhưng lại bị hoàng đế nhà Nguyên hãm hại, giam cầm thê thảm. Vì để trả thù nên Niang đã cải trang vào cung. Vừa vào cung cô đã bị thượng cung Ân Hoa gọi đến bóp chân, chỉ cần sơ ý dùng lực một chút liền bị ăn ngay một cái tát. Con khốn chết tiệt, đau quá đó. Niang trước đây từng là một người lính, vậy nên hiện tại cô khó lòng có thể chịu đựng nổi cơn tức giận này. Những cung nữ ở xung quanh cũng tới bao vây cô rồi trói cô vứt vào trong kho. Nhưng những cung nữ này không phải là đối thủ của Niang, mới múa máy một tí đã bị cô bẻ tay. Ân Hoa đứng bên cũng chưa chịu khuất phục, cầm roi lên quất cô, nhưng Niang lập tức tóm được roi, thuận tiện kéo cô ta tới gần rồi bóp cổ cô ta. Con đường mà ta có thể tới được đây, trải qua vô số khoảnh khắc sinh tử. Ngay cả sứ giả của địa ngục cũng không dám tới mang ta đi. Đừng có mà bắt nạt ta. Ta không muốn phải động tay động chân với người cùng cảnh ngộ với ta là cô. Kể từ đó tại phòng cho cung nữ giặt đồ này, không ai dám gây rối với Niang nữa. Mấy ngày sau hoàng đế tổ chức hôn lễ, Niang biết rằng cơ hội của mình đã tới. Cô lén nhặt một con dao và giấu nó trong tay áo, trốn trong rừng mỗi ngày để luyện kỹ năng phi dao. Cô cảm thấy chỉ phi dao không thì chưa đủ, liền bôi thêm độc rắn trên lưỡi dao. Rất nhanh ngày thành hôn của hoàng đế đã tới. Niang đứng trong hàng của cung nữ, nhìn thấy hoàng đế đã tới gần trong tầm tay, cô liền rút dao và chuẩn bị giết thì bị một người ngăn lại. Đó là con trai của thừa tướng Tang Ki-se. Hắn ta rất yêu thích dung nhan của Niang và nói với cô ấy rằng nếu cô không muốn phải sống đau khổ trong cung thì hãy đồng ý trở thành vợ lẽ của hắn ta. Nhưng bây giờ tâm trí của Niang chỉ có mỗi chuyện muốn giết chết hoàng đế. Nhìn thấy hoàng đế đi mỗi lúc một xa là cơ hội trả thù của cô cũng dần thất bại. Nếu ánh mắt có thể giết được người thì cô không biết đã giết người đàn ông trước mặt này bao nhiêu lần rồi. Biết được kế hoạch ám sát hoàng đế lần này đã thất bại, cô tự thề với bản thân sẽ để cho hoàng đế phải nếm trải những đau khổ nhất trên đời. Nhưng khi cô ấy quay lại phòng giặt đồ, con dao vô tình bị rơi ra. Dù cho một cung nữ khác đã hết sức che giấu nhưng vẫn bị Ân Hoa phát hiện. Phim chuyển cảnh, cô cung nữ này được Thái hậu lật thẻ, còn bị bọc trong chăn và gửi đến phòng ngủ của hoàng đế. Hoàng đế không có hứng thú liền đuổi cô ra khỏi phòng, nhưng bị Thái hậu chặn ngoài cửa. Hoàng đế đêm nay nhất định không được rời khỏi Long Sàng. Thái hậu. Hoàng thượng bực tức, lập tức chạy ra chất vấn Thái hậu. Không ngờ, Thái hậu trực tiếp quỳ xuống, nói với hoàng đế rằng chỉ cần có được long thai mới có thể đối đầu với tể tướng và hoàng hậu hiện tại. Cung nữ kia ở một bên cũng tiến lên ôm lấy hoàng đế. Cứ như vậy, hoàng đế nửa không muốn nửa phục tùng chấp nhận. Sự việc nhanh chóng lan truyền tới tai các cung nữ, và rồi bị hoàng hậu tình cờ nghe được. Hoàng hậu gọi cung nữ nhiều lời nhất tới. Sau vài lần dò hỏi, cô ta biết được có một vị cung nữ được hoàng đế sủng hạnh đêm qua. Điều này lập tức chọc giận hoàng hậu. Sau khi bình tĩnh lại, cô liền hiểu được tính nghiêm trọng của vấn đề này. Cô triệu tập tất cả các cung nữ trong cung điện tới, nhận dạng từng người một từ ngoại hình tới biểu hiện. Khi hoàng hậu bước tới chỗ của Park Eljin, thấy nàng ta tay hơi run rẩy liền nắm được ngay vấn đề, lập tức ra lệnh lôi nàng ra chém đầu. Lúc này Thái hậu bước vào, hoàng hậu liền đem cha mình là tể tướng ra thị uy, khiến ngay cả Thái hậu cũng có chút rén. Bên này, Park Eljin đang bị lôi ra ngoài thì đột nhiên bị nôn, thấy vậy tất cả mọi người đều bị sốc. Thái hậu nắm được điểm mấu chốt liền vui vẻ hỏi: "Ngươi có thai sao?" "Hình như là vậy ạ." Sau đó, Thái hậu ngay lập tức ra lệnh thả nàng ta ra. Giết người mang trong mình long thai chính là phản quốc, ngay cả hoàng hậu cũng không được phép. Sau đó bà đưa Park Eljin đi, cuối cùng hoàng hậu cũng chỉ có thể uất ức bỏ cuộc. Khi tể tướng biết được chuyện đã vô cùng tức giận, lập tức vào cung chất vấn hoàng thượng, uy hiếp hoàng thượng rằng nếu hoàng hậu mà chỉ cần rơi một giọt nước mắt, ông ta sẽ gột rửa toàn bộ cung điện này. Lúc này thế lực của hoàng đế còn yếu, không thể cạnh tranh với tể tướng, nên chỉ có thể ngồi im mà trong lòng căm giận. Đêm đó, Niang bí mật lẻn vào phòng ngủ của hoàng đế, nhìn hoàng đế đang ngủ, nhớ tới năm đó khi cô còn giả trang thành đàn ông, bọn họ vẫn còn là huynh đệ, thậm chí còn cứu sống mạng của hoàng đế mấy lần, nhưng chỉ vì sự hèn nhát của hoàng đế, dẫn đến việc cha cô phải uất ức qua đời trong ngục tối. Bây giờ chính là cơ hội tốt nhất để trả thù. Niang run rẩy gỡ chiếc châm cài tóc. Thù hận gia tộc, thù hận quốc gia sẽ kết thúc chỉ bằng một chiếc châm cài tóc này. Vào lúc cô định xuống tay thì bị Park Eljin giữ lại. Im lặng và mau đi theo tôi. Park Eljin nói với Niang, vốn nàng ta đã biết được thân phận của Niang ngay từ đầu, giết hoàng đế thì rất dễ, nhưng những người cao ly trong cung điện cũng sẽ phải chịu chôn thây cùng họ. Nó thậm chí có thể dẫn đến chiến tranh quốc gia, nếu cô thực sự muốn trả thù thì phải giành được quyền lực trong cung điện này, trở thành chủ nhân của hậu cung. Cảnh lại chuyển, Niang mở chiếc đĩa chứa toàn chất màu trắng,
Hoàng đế nhìn thấy thì lộ ra vẻ mặt kinh ngạc, còn hoàng hậu thì cười đầy khinh bỉ, các ứng cử viên khác thì thi nhau cười. Đây chính là một buổi chọn thê thiếp của hoàng đế. Nhìn những cô nương khác dâng lên đều là những món ăn ngon, nếu không thì cũng là một món ăn nhẹ đặc biệt gì đó. Thái hậu tỏ vẻ rất khó hiểu, hỏi cô ấy đây rốt cuộc là gì. Niang bình tĩnh trả lời, đây là một đĩa muối thưa mọi người. Hoàng hậu lúc này còn càng khinh bỉ hơn, nhưng Niang vẫn bình tĩnh nói, muối là khởi nguồn của tất cả mọi thứ, món ăn dù quý giá đến đâu cũng không thể thiếu muối, mà hoàng đế thì giống như muối vậy, đem sự ấm áp và yêu thương của bách tính đặt ở trong tim, vì vậy, muối chính là loại thực phẩm quý giá nhất. Lời giải thích này của Niang khiến mọi người xung quanh vô cùng kinh ngạc, hoàng đế cũng rất hài lòng, cho cô ấy điểm cao nhất, còn bên này, hoàng hậu dùng thân phận giám khảo của mình, buộc tội Niang nói dối, hủy kết quả thi vòng này của cô. Rốt cuộc tình huống này là gì? Hóa ra đây là cuộc thi nấu ăn để tuyển phi. Trước lúc diễn ra cuộc thi, hoàng hậu tìm người cố ý gây khó dễ, giữ không cho Niang vào trong bếp. Niang vừa muốn tranh luận một chút thì liền bị tát, rồi bị nhốt lại bên ngoài bếp. Không còn cách nào khác, cô chỉ đành đứng ngoài nhìn những người khác tất bật nấu ăn. Khi Niang được vào trong thì nguyên liệu cũng đã sắp hết. Trong tuyệt vọng, cô liền nghĩ ra một cách mạo hiểm, sau đó mang một đĩa muối đến cuộc thi. Chính vì thế cô khiến hoàng hậu càng thêm ghét bỏ. Tại vòng thi thứ 3, hoàng hậu yêu cầu quan văn phải đưa ra những câu hỏi khó nhất. Cô cũng cử người tới bảo vệ phòng đề thi để tránh bị rò rỉ tin tức. Vì tham vọng thật sự của hoàng hậu là muốn loại bỏ tất cả ứng cử viên, chỉ có như vậy hậu cung mới có thể trở thành thế giới riêng của cô ta. Ân Hoa từ từ mở đề thi ra, hóa ra là một bức tranh. Hãy nói ý nghĩa trong bức tranh. Sau khi nhận được câu hỏi, các vị tiểu thư nhanh chóng viết rất nhiều, còn hoàng hậu cũng đang nở một nụ cười kỳ lạ. Niang cảm thấy có gì đó không đơn giản. Phía trên bức tranh là Bồ Tát Quan Thế Âm, ở giữa có hai người phụ nữ đang đốt lửa nấu cơm, bên dưới thì có hai người đang dắt bò đứng trò chuyện. Thoạt nhìn thì giống như một đất nước hòa bình và thịnh vượng, nhưng bên trong nhất định có ý nghĩa ẩn giấu. Thấy các tiểu thư lần lượt nộp bài, Niang cuối cùng cũng nhớ ra nội dung của cuốn sách mà mình từng đọc cho hoàng đế. Sau đó cô lấy bút và viết câu trả lời. Cuối cùng thái phó thông báo Niang là người duy nhất trả lời đúng. Các tiểu thư khác đều viết về thời Thái Bình thịnh thế, chỉ có Niang là viết về bài thơ của Tô Thị, bán gia súc bán nhà nộp thuế, không màng năm sau sẽ bị đói, bạch y tiên nhân ở cao đường. Ba câu này tương ứng với hoàn cảnh của các nhân vật trong tranh. Những gì được mô tả là một cảnh sinh kế của người dân. Sau khi nghe Niang giải thích, thái úy chắc chắn rằng Niang đạt điểm tối đa trong phần thi này. Hoàng hậu dù không muốn cũng không còn cách nào khác. Cuối cùng Niang được phong tài nhân, chính thức tiến vào hậu cung, nhưng sự trả thù của cô chỉ mới bắt đầu. Cảnh phim lại chuyển, hoàng hậu không ngừng ngửi đi ngửi lại lư hương trong tay, mà không biết rằng bản thân sắp không thể có con được nữa, còn tưởng là thái hậu đã mở lòng với mình. Rất ít người biết rằng đây là huân nhất hương đã thất truyền từ lâu, nhưng dù đã làm tới mức như vậy, thái hậu vẫn thấy bất an. Sau khi đại hôn xong thì tới tìm hoàng đế, dặn dò hoàng đế không được qua đêm cùng hoàng hậu, nếu không đất nước Đại Nguyên chắc chắn sẽ thuộc về gia đình thừa tướng. Hóa ra người phụ nữ này là con gái của tể tướng và chính là hoàng hậu tương lai, luôn rất kiêu ngạo và độc đoán. Trước khi vào cung liền nói với thái hậu, hậu cung tương lai sẽ nằm dưới sự kiểm soát của cô ta, dù sao sớm hay muộn thì ta cũng sẽ là chủ nhân ở đây. Thưa nương nương, bây giờ người đã an tâm nghỉ ngơi được rồi. Thái hậu vốn là người phụ trách hậu cung bao lâu nay, sao có thể chịu nổi đây. Vào đêm tân hôn, hoàng đế tới phòng tân hôn, hoàng hậu liền cố tình chỉnh sửa y phục. Hoàng thượng nhìn thấy vậy còn cảm thấy cô gái này có chút đáng yêu, tới chi tiết nhỏ nhặt như vậy cũng đều hiểu rõ. Hoàng hậu còn dùng chiêu mỹ nhân kế để dụ dỗ, nhưng hoàng đế bên này vẫn chỉ im lặng, uống hết ly rượu này tới ly rượu khác, cố ý để làm cho mình thật say, cho đến khi hoàng hậu chờ trên giường đã không còn kiên nhẫn nữa, hoàng thượng mới liều siêu bước tới, khen dung mạo của hoàng hậu rất xinh đẹp. Hãy tới đây đi ạ. Đến nhanh lên. Bệ hạ, hãy cứ ngả long thể mệt mỏi của mình vào thiếp. Nhanh lên thưa bệ hạ, thần thiếp đang đợi người đây ạ. Đây đều là những lời nói của hổ sói. Ngay khi hoàng hậu vừa mở rộng vòng tay, nhưng không ngờ hoàng đế lại say khướt rồi ngủ mất. Điều này khiến cho hoàng hậu vô cùng xấu hổ. Ngay đêm tân hôn mà lại thành ra thế này khiến cô ta bực tức. Tin tức hoàng hậu bị hắt hủi ngay từ đêm đầu tiên, chẳng mấy chốc đã đến tai thái hậu. Thái hậu rất vui, liền mượn cơ hội này sai mama quản sự đi loan tin khắp nơi. Chỉ có như vậy mới khiến cho hoàng hậu mất mặt được. Nhưng hoàng hậu cũng không phải một người con dâu biết điều. Ngay ngày đầu tiên sau hôn lễ đã không thèm tới chào hỏi thái hậu, mà có ý đồ riêng, gọi tất cả các mama và thái giám có thể quản lý hậu cung đến để họp mặt. Trong tương lai, chủ nhân hậu cung sẽ không còn là thái hậu, mà người đó chính là ta. Các người phải nhớ kỹ điều này. Thái hậu biết được rất tức giận, lập tức tới tìm hoàng hậu hỏi tội. Hai người gặp nhau trên cầu, hai người như nước với lửa, không một ai chịu nhượng bộ. Nhưng hoàng hậu có được sự ủng hộ của cha là tể tướng, nên thái hậu tạm thời không thể làm gì được nàng ta. Nhưng trong lòng lửa hận đùng đùng, bà ta sai công công tìm một cung nữ xinh đẹp, để cung nữ đó phục vụ hoàng đế vào ban đêm. Miễn là cô ta mang long thai trước, thì điều này sẽ như một cái tát vào mặt của hoàng hậu, đồng thời làm lung lay hậu vị của nàng ta. Để thuận tiện cho kế hoạch, bà cũng sai công công tới tìm Niang, cung nữ giấu dao trong người, bởi vì có người nào đó đã khai báo cô biết dùng dao, mà đây chính là tội rất lớn trong hoàng cung này. Ngay cả khi Niang hết lời bào chữa, thì tội chết có thể tha nhưng tội sống khó thoát. Công công nói với Niang, nếu cô muốn sống thì phải giúp thái hậu.
Cảnh phim lại chuyển. Tuy rằng vợ lẽ của hoàng đế bị ngất vì nghi ngờ có thai, nhưng khi được thái y chuẩn đoán thì lại phát hiện không có mạch khỉ. Điều này khiến thái hậu có chút hoảng sợ. Đây là con bài duy nhất có thể giúp bà cân bằng với bên phe cánh của tể tướng và hoàng hậu. Thái hậu cảnh cáo thái y không được công khai kết quả trần mạch, thái y nhún nhường đồng ý. Nhưng sau đó lại bị đem tới phủ tể tướng, dưới sự đe dọa của tể tướng, thái y không còn cách nào khác chỉ đành khai thật rằng nương nương không hề mang thai. Tể tướng nắm được tin tức liền âm thầm chuẩn bị giáng cho thái hậu một đòn chí mạng. Ông ta đã cùng lúc viết thư cho hoàng đế và các quan lại đại thần, sau đó đem lý do Park nương nương mang thai giả ra uy hiếp hoàng thượng, yêu cầu cho thái y chuẩn đoán lại một lần nữa trước mặt tất cả các quan lại đại thần. Xin bệ hạ đóng dấu. Cứ như vậy, hoàng đế run rẩy ấn long ấn lên chiếu chỉ. Một vài ngày sau, một nhóm quan lại tự tin tổ chức lễ bắt mạch trực tiếp trước mặt tất cả đại thần. Tể tướng trực tiếp nói, nếu chẩn đoán mang thai giả, thì đó chắc chắn cũng không phải là lỗi của Park nương nương. Chúng ta phải tìm ra kẻ chủ mưu đứng đằng sau. Ông sai vị thái y ban đầu chẩn đoán tin thai cho Park nương nương ra chẩn đoán lại, tại sao lại có hỉ mạch rồi. Điều này khiến thái y vô cùng sợ hãi, tể tướng vẫn không tin, sai 2 thái y nữa tới chuẩn mạch, cho đến khi cả hai cùng hét lên sung sướng, mọi người có mặt mới há hốc mồm kinh ngạc, chỉ có Niang bên này là cười thầm. Hóa ra khi hoàng hậu biết tin Park Eojin có thai, một khi long thai được sinh ra vị trí của cô ta sẽ bị lung lay, liền thề rằng sẽ sửa đẹp cái thai đó. Sau đó cô ta sai người cho thuốc phá thai vào đồ ăn. Khi Niang phát hiện ra, liền lén lút nói với Park Eojin trong đồ ăn có độc, để cô giả vờ đau bụng trước mặt hoàng hậu. Bên này hoàng hậu ngu ngốc nghĩ rằng mánh khóe đã thành công. Ngày hôm sau Niang còn cố tình để lộ chiếc quần dính máu của Park Eojin, khiến cho các cung nữ trong cung càng thêm tò mò. Ai cũng nghi ngờ tại sao đang mang thai lại có thể tới thắng được. Trong nháy mắt tin mang thai giả đã đến tai Thái hậu chưa kịp nghĩ ra cách giải quyết, hoàng hậu đã chạy tới hỏi tội Thái hậu. Mặc dù Thái hậu phản đối kịch liệt nhưng hoàng hậu quyết không chịu từ bỏ. Đây là cơ hội tuyệt vời để cô ta có thể thống trị hậu cung. Sau đó cô ta sai mama tới báo cho cha mình, tới ép hoàng đế tổ chức buổi trần mạch công khai. Tể tướng lúc này cũng đang muốn điều tra xem Park Eojin có thật sự mang thai không, nhưng ít ai biết rằng mọi chuyện đều đã nằm trong tầm kiểm soát của Niang. Bây giờ chỉ là đang dụ hoàng hậu vào bẫy. Ngự y tới bắt mạch chỉ đứng sau tấm màn, nên không hề biết cánh tay đang được bắt mạch là của Niang. Tất nhiên sẽ không thể bắt được hỉ mạch. Bây giờ tình thế của Thái hậu và hoàng hậu lập tức bị đảo ngược. Thái hậu chiếm được thế chủ động, cho rằng điều này thật sự khiến cho hoàng thượng và gia đình hoàng gia trở thành trò cười, dám nghi ngờ nương nương mang long thai là giả. Sau đó bà yêu cầu trừng phạt hoàng hậu. Tể tướng vì để giảm bớt thiệt hại về mình, chộp lấy thời cơ thay hoàng hậu thừa nhận đã tin nhầm lời đồn vô căn cứ. Lần này đến lượt hoàng hậu quỳ ngoài cung nhận tội. Hoàng đế cũng phong Park Eojin làm tài nhân, điều này có thể giúp bảo vệ long thai trong bụng cố tốt hơn. Hoàng hậu bị trừng phạt dưới mưa thầm thề rằng nỗi tủi nhục hôm nay cô ta nhất định sẽ trả lại gấp đôi. Cảnh phim lại chuyển. Cô ta đang la hét rất lớn vì sinh con, nhưng lại chẳng có em bé nào trong bụng. Thừa tướng ở ngoài lo lắng chờ đợi, một cung nữ mang tới một em bé vừa sinh. Thấy rằng thời gian đã gần tới, mama bế đứa bé lên rồi tát thật mạnh, sau đó hét lên nói rằng đó là một hoàng tử. Sau đó một tiếng khóc vang vọng khắp cung điện. Tể tướng ôm hoàng tử bé không nỡ bỏ xuống, dù cho đó chỉ là một đứa trẻ được nhặt từ trong núi. Nhưng hoàng hậu đã hạ quyết tâm, cô thể sẽ biến nó trở thành hoàng đế tiếp theo. Nhưng 10 vùng tự trị của Nguyên quốc thì không muốn chỉ có như vậy, họ kiến nghị mong muốn hoàng đế phải có nhiều con hơn nữa. Hoàng hậu thấy vậy mặt liền biến sắc rồi trách mắng. Thấy kiến nghị của các thủ lĩnh các vùng, tể tướng chỉ biết cười rồi đồng ý. Hoàng hậu tức giận cho rằng đây mới chính là điều khiến tranh chấp trong hậu cung nổ ra, nhưng tể tướng vẫn phớt lờ ý muốn của hoàng hậu. Mỗi vùng đều đưa ra một ứng cử viên trở thành phi tần của hoàng hậu. Đương nhiên những người được đưa vào cung đều là con cái của họ. Tể tướng đâu có ngốc, ông ta cũng đã có tính toán riêng của mình. Một khi 10 cô gái đại diện cho 10 vùng tự trị đều có mặt ở hoàng cung, thì ông ta cũng có thể thuận tiện khống chế sức mạnh của từng vùng đó. Nhưng hoàng hậu quyết không đồng ý, cô ta không muốn bất kỳ ai tiến vào hậu cung và tranh giành quyền lực với mình. 9 ứng cử viên đầu tiên vừa bước vào cung, hoàng hậu đã mời họ tới, cho mỗi người một bát súp. Nhìn thấy bọn họ đều có đề phòng, hoàng hậu liền lấy một bát lên tự mình uống hết, sau đó ném bát xuống đất trong sự tức giận, sau đó ép các tiểu thư kia phải uống. Sau khi uống xong thì phải nâng bát và quỳ xuống đất. Còn chưa vào cung đã bị bắt nạt. Các tiểu thư dường như cũng đã hiểu được sự khắc nghiệt của hậu cung. Lúc này Niang người đến muộn bước vào trong điện, điều này khiến hoàng đế vô cùng kinh ngạc. Không phải cô ấy đã chết rồi sao? Từ ngày cô mất đi con thì liền rời tới Liêu Dương sinh sống, sau đó được một chiến hữu cũ thu nhận và đưa vào cung. Để trả thù, cô yêu cầu người kia giới thiệu cô vào cung điện, rồi từng bước lên kế hoạch trở thành chủ nhân của hậu cung, giết hoàng hậu và tể tướng. Khi hoàng hậu nhìn thấy Niang, cô ta cũng lập tức sững người, tiến tới hỏi cô tại sao lại xuất hiện ở đây. Niang không nói gì mà chỉ cười nhẹ. Thái hậu vừa bước vào, liền giới thiệu Niang là người được tỉnh Liêu Dương tiến cử vào cung. Sau đó, tuyên bố rằng cuộc tuyển chọn thê thiếp sẽ được chia thành 3 vòng. Vòng đầu tiên là nhìn mặt,
nhưng hoàng hậu lại nói rằng thầy tướng số sẽ không xuất hiện. Cô thẳng thừng nói rằng tất cả họ đều là người của thái hậu nên không yên tâm. Sau đó quyết định để họa sĩ vẽ tranh lại rồi đưa cho người xem tướng. Nhưng hoàng hậu vẫn là đánh giá thấp thủ đoạn của thái hậu, thậm chí dù chỉ là một bức chân dung, thái hậu cũng đã chuẩn bị sẵn. Bà cho tất cả những tiểu thư mà mình đã chọn sẵn đeo một chiếc châm. Những người xem tướng chỉ cần nhìn vào nó liền hiểu được ý của thái hậu. Khi kết quả được công bố, hoàng hậu đã vô cùng sốc. Khi Niang, người mà cô ta vô cùng ghét vậy mà lại được chọn, hoàng đế mỗi đêm đều lật thẻ của Seung để cô tới thị tẩm. Nhưng khi vào tới phòng ngủ họ lại không hề làm gì, thay vào đó, cô bí mật dạy chữ cho hoàng đế. Hoàng hậu biết chuyện vô cùng tức giận, sai người đem một chậu nước có độc đến cho Niang rửa mặt. Niang mới đầu cũng không hề phát hiện ra, nhưng sau khi dùng tay khuấy nước vài lần, rồi cho lên mũi ngửi, cô liền phát hiện ra trong nước có chứa một loại cỏ khiến dung nhan của người dùng biến dạng. Niang rất bình tĩnh, gọi cung nữ mang nước đến gần mình, sau đó đổ chậu nước lên mặt cô ta. Cứ vậy kế hoạch của hoàng hậu thất bại. Dù vậy nhưng hoàng hậu chưa bao giờ từ bỏ, cô ta liên tiếp dùng những trò bẩn thỉu đối phó với Niang. Hôm nay Niang mặc đồ khá lộng lẫy tới buổi họp mặt, đó chính là một cái bẫy. Khi Niang đến thì hoàng hậu liền ra lệnh cởi đồ của cô ra. Lúc này Niang mới nhận ra tất cả mọi người đều là mặc thường phục. Hóa ra hôm nay là ngày mất của mẹ hoàng hậu. Các phi tần khác đều đã nhận được thông báo, chỉ có Niang là không, chơi khăm cô ngay trong ngày giỗ của mẹ mình. Đây là điều mà Niang không thể ngờ tới. Hoàng hậu cũng lấy chuyện này làm cái cớ để chấn chỉnh trật tự hậu cung, lấy roi ra đánh rất mạnh lên người Niang. Ngay cả khi da của cô bị rách ra, Niang cũng không hề mở miệng cầu xin, nhưng cô đã lên được kế hoạch trả thù. Sau đó cô gọi những người được hoàng hậu sắp xếp bên cạnh cô tới. Những cung nữ này vẫn muốn chối cãi, nhưng khi Niang dùng toi đánh xuống, những người kia đã khai ra hết người muốn hại cô. Ân Hoa là kẻ luôn giúp hoàng hậu. Niang vừa bước vào liền đã cho cô ta một bạt tai, đánh không hề khách khí một chút nào. Cô đến trước mặt hoàng thượng, đưa theo các cung nữ để vạch trần tội ác của Ân Hoa, khiến ngay cả hoàng hậu cũng không thể nào giúp được. Ân Hoa bị kéo ra ngoài đánh 20 trượng. Cuộc chiến nơi hậu cung nó luôn khắc nghiệt như vậy. Hoàng thượng mỗi ngày đều sủng ái Niang, khiến cho hoàng hậu vô cùng ghen tị. Cô ta lại lên kế hoạch nhốt Niang vào thư phòng, mỗi ngày phải trách phạt 100 lần, ngay cả nước và đồ ăn cũng đều bị cấm. Đối diện với cái chết cận kề, khiến cho Niang càng quyết tâm trả thù hơn nữa. Lần này cô quyết định chủ động, bởi vì hoàng hậu sợ phi tần mang thai uy hiếp địa vị của mình. Vì vậy mỗi ngày phi tần đều bị ép uống canh tránh thai. Điều này làm cho tất cả bọn họ đều vô cùng khốn khổ. Một phi tần liền tới cầu xin hoàng hậu tha cho mình, nhưng hoàng hậu đời nào lại đồng ý. Phi tần không còn cách nào khác chỉ đành hối lộ Ân Hoa. Cô ta chính là người mỗi ngày phụ trách sắc thuốc, nhưng sau khi nhận đồ Ân Hoa cũng chẳng làm gì cả, khiến cho các phi tần hoàn toàn tuyệt vọng. Niang nắm lấy cơ hội này, tìm tới Võ Tài Nhân, nói với cô ta rằng mình có cách đối phó với hoàng hậu. Cứ vậy, ngày hôm sau hai người họ đánh nhau trước mặt tất cả các phi tần khác. Tin tức này nhanh chóng đến tai hoàng hậu. Hoàng hậu trong lòng thầm đắc ý, cuối cùng cũng tìm ra cách đẩy Niang vào chỗ chết. Hoàng hậu sai người mang canh và thuốc đến, cũng biết thừa rằng Niang nhất định sẽ không chịu uống, vậy thì sẽ chớp lấy cơ hội vu cho Niang tội náo loạn hậu cung và không chịu uống thuốc. Nhưng rồi một chuyện bất ngờ xảy đến. Võ Tài Nhân sau khi uống thuốc thì bất ngờ ngã xuống. Hoàng hậu gần đây hay thấy buồn nôn nên nghĩ rằng mình đã có thai, nhưng thái y tới không những không chuẩn được hỉ mạch, mà còn nói với cô ta rằng cô ta bị vô sinh. Biết được chuyện khiến hoàng hậu điên cuồng tột độ, nếu như cô ta không thể có con, thì vị trí hoàng hậu này nhất định sẽ bị tước mất. Vì vậy cô ta nhét gối vào bụng rồi giả vờ mang thai. Thấy bụng Park Tài Nhân ngày càng to, hoàng hậu điên cuồng ghen tị, làm mọi cách để triệt tiêu Park Tài Nhân. Hiện tại Niang cũng đang mang thai. Nửa năm trước, vua Gozeo và Niang chính thức yêu nhau, cứ tưởng rằng hai người có thể bình yên bên nhau. Nhưng sau đó vua Gozeo đã bị trục xuất về nước, bỏ lại Niang một mình trong cung điện lạnh lẽo. Phải biết rằng cung nữ có con là tội rất lớn. Để đưa Niang ra khỏi cung điện, Park nương nương tới cầu xin hoàng hậu cho mình đi tới chùa cầu phúc, cứ vậy tạo ra một cơ hội cho hoàng hậu, sắp đặt trước cho thuộc hạ giả làm thổ phỉ mai phục trên đường đi. Khi Niang và Park Eljin nói tạm biệt nhau, giả tặc lao ra khỏi núi, giết hết cung nữ và Park nương nương. Niang chứng kiến tất cả những chuyện này nhưng cũng chỉ bất lực. Bị bọn chúng truy đuổi, cô ngã xuống sườn núi. Cô cố gắng đứng dậy thì bụng đột nhiên đau đớn không thể chịu nổi. Đây là vì cô ấy sắp sinh rồi. Niang tìm thấy một hang động, một tiếng kêu thất thanh vang lên. Em bé cuối cùng cũng chào đời, nhưng những tên sát thủ không tha cho cô ấy. Chúng tìm tới Niang chỉ có thể ôm con tiếp tục chạy trốn. Cuối cùng cô bị đẩy đến rìa của một vách đá. Một kẻ chạy tới túm lấy đứa bé. Ngay khi cả hai đang giằng co trên mép vách đá, Byung So xảo quyệt bắn tên vào Niang. Niang bị thương mất trọng tâm, khiến đứa bé và tên kia cùng ngã xuống vách đá. Cứ vậy Niang cũng ngã xuống, nhưng mạng của Niang chưa tận, cô được một người cứu. Nếu không phải nhờ có tấm gương đồng trên người thì cung tên đâm xuyên tim cô từ lâu. Cô điên cuồng chạy lại bên vách đá, nhưng chỉ tìm thấy thi thể của tên lính, còn đứa bé đã biến mất. Sau đó hoàng đế nhận được thi thể của Park Tài Nhân, Niang cũng đã mất tích, kích động đến nỗi ngất xỉu. Nhưng đây cũng chính là cơ hội tốt cho tể tướng. Ông ta liền cài người vào bên cạnh hoàng đế để giám sát. Hoàng hậu phía bên này cũng không hề nhàn rỗi, cố gắng hết sức để mang thai. Nhưng thái y lại thẳng thừng nói, hoa đà có tái sinh cũng không giúp được gì. Thấy ngày chuyển dạ đã tới gần, cô ta phải tìm cách ứng phó.
Hoàng đế dù có nhiều thê thiếp đi chăng nữa nhưng đều không có con, không phải tất cả đều sẽ phải chết sao? Đúng lúc này, bên ngoài nghe thấy tiếng khóc của trẻ con, hoàng hậu kinh ngạc chạy ra ngoài, thì nhìn thấy một nhà sư đang bế một đứa trẻ trong tay, nói rằng có người đã nhặt được nó trong thung lũng. Cha của đứa trẻ đã chết rồi. Hoàng hậu ôm đứa bé đáng yêu trong tay, cho rằng đây nhất định là một món quà của thần linh. Để che đậy cô ta sai người giết hết tất cả các nhà sư ở đây, ngôi chùa cũng bị đốt cháy, sau đó đưa đứa bé về cung. Nhưng bọn họ đều không phát hiện ra có 3 vết bớt trên bàn chân của đứa trẻ. Niang bên này cũng đang vô cùng đau khổ, nếu không phải hộ tống nàng và con ra khỏi cung, thì những cung nữ và người hầu, cả Park Eljin sẽ không phải chết. Cô quyết định trở lại cung điện để trả thù cho họ. Phi tần này mời hoàng hậu ăn táo tàu, nhưng hoàng hậu lại do dự. Vị mama bên cạnh không nhịn nổi nữa mà giật lấy quả táo cho vào miệng ăn, còn nói là vị rất ngọt. Ngay khi hoàng hậu quay mặt lộ vẻ đắc ý thì người kia ngã xuống. Lần này hoàng hậu hoàn toàn không còn gì để nói. Tiếp theo đây, thái hậu và hoàng thượng ngồi trên tọa vị hỏi tội hoàng hậu. Tất cả các quan đại thần cũng đồng thanh hét lên, muốn trừ khử hoàng hậu độc ác. Hóa ra đây đều là âm mưu của Niang. Đầu tiên cô ấy liên kết với Võ Tài Nhân diễn một vở kịch gài bẫy hoàng hậu, bởi vì hoàng hậu biết rằng Niang và Võ Tài Nhân có xích mích, vì để trừ khử Niang, nhất định phải để cô gánh vai kẻ hạ thủ, sau đó tới vụ việc ăn táo tàu, đẩy xích mích giữa hai người ngày một lên cao. Hoàng hậu bình thường luôn kiêu ngạo, chắc chắn sẽ gây lên sự ức chế cho các thủ lĩnh của các vùng, sau đó đem một hộp trang sức có chứa táo tàu vào cung. Cuối cùng là tới tìm thái hậu, cùng nhau hợp tác ép hoàng hậu vào đường cùng. Bây giờ hoàng hậu thật sự không thể làm gì được, dù cho việc kia không phải do cô ta làm, thì bây giờ cũng không có lời nào bao biện được. Đúng vào lúc này, phụ thân tể tướng của hoàng hậu dẫn binh vào đại điện, dùng uy lực của mình, tể tướng lần đầu tiên đứng ra trấn áp tất cả các thủ lĩnh của các vùng tự trị. Sau đó ông bắt đầu đứng ra thương lượng với thái hậu. Suy cho cùng giữa kẻ ăn cắp và kẻ thắng cuộc, thì mọi người thừa biết bên nào có ưu thế hơn rồi. Dưới sự chứng kiến của tất cả các đại thần, tể tướng không dám ép buộc quá đáng. Điều quan trọng nhất bây giờ là phải giữ lại vị trí hoàng hậu, phạt cô ta đóng cửa cung hối lỗi. Thái hậu nắm bắt thời cơ muốn lấy lại phượng ấn, cứ như vậy cho dù sau này hoàng hậu có được thả ra, thì cũng không còn chút quyền lực nào. Tể tướng do dự một lúc nhưng rồi cũng chỉ có thể đồng ý. Sau khi hạ triều, Niang gặp lại hoàng hậu. Tới tận lúc này cô ta mới phát hiện ra mình đã mắc bẫy của Niang, giơ tay muốn đánh Niang. Nhưng bây giờ Niang không còn nhún nhường trước đối phương nữa. Những cung nữ của Park nương nương mà ngươi đã giết, đang phải nằm ở sâu trong núi, dưới những ngôi mộ đá đấy. Cuối cùng hoàng hậu rơi vào thế thất thủ, cứ thế bị đẩy tới lãnh cung. Lãnh cung ở đây thật sự rất lạnh lẽo. Mà bên này Niang được phong lên làm tiệp dư cấp vị tam phẩm, cô ấy đang tiến thêm một bước gần hơn để trở thành chủ nhân thực sự của hậu cung. Nhưng tể tướng đời nào lại có thể tha, dù không thể nhúng tay vào chuyện hậu cung, nhưng ông ta có thể dồn áp lực lên phía hoàng đế. Sau đó ông ta đã viết chiếu chỉ ép hoàng đế thoái vị và bắt hoàng đế phải đóng dấu. Nhìn cảnh tượng rất nhiều người vây xung quanh tể tướng, hoàng đế cũng chỉ có thể im lặng nghe theo. Thái hậu biết được thì vô cùng tức giận, nhưng Niang lại rất bình tĩnh, nói với hoàng đế rằng tình huống này cũng không phải tệ. Cô tính toán kế hoạch giúp hoàng đế. Đầu tiên, có 5 vị thủ lĩnh đang là cha vợ của hoàng đế, nhất định bọn họ sẽ không mong hoàng đế sẽ thoái vị, nhưng trong số các thủ lĩnh lại có thêm 2 vị nữa, cũng đang có mối quan hệ rất tốt với 5 vị thủ lĩnh kia, để bọn họ đi lôi kéo người về phe. Nhưng quan trọng nhất vẫn là hoàng đế phải trước mặt những người cuối cùng lôi ra những tội ác mà tể tướng đã làm sau lưng họ, sau đó chia rẽ mối quan hệ của họ. Tại buổi thiết triều tiếp theo, khi tể tướng cầm thánh chỉ tuyên bố hoàng đế muốn thoái vị, đúng vào lúc này thái hậu dẫn theo một đám phạm nhân vào điện. Cô ấy đã mang thai và sinh ra một hoàng tử, nhưng lại bị hoàng đế đày vào lãnh cung. Dù hiện tại hoàng hậu vô cùng hả hê, nhưng mọi người ai cũng đều biết thảm họa sắp xảy ra, vì hiện tại tể tướng đang nắm mọi quyền hành, nên đã khơi dậy nên sự bất mãn với các thủ lĩnh. Hoàng đế bây giờ cũng đã không còn là con cừu non trước kia nữa. Kế hoạch hạ tể tướng đã chính thức bắt đầu. Một tấu sớ được dâng lên tố các tể tướng đang lạm dụng chức quyền, và người đó yêu cầu gửi thêm binh tới vùng của mình. Biết được tin khiến cho tể tướng vô cùng tức giận, lập tức tổ chức biểu quyết giữa buổi thiết triều. Các thủ lĩnh khác cũng xin yêu cầu tham chiến, khiến cho tể tướng cho rằng bản thân đã nắm được thế thượng phong, lệnh cho binh lính đi tới vùng Boi An đàn áp. Bên này hoàng hậu cũng bắt đầu gây chuyện, vì Niang có mối quan hệ với Boi An, nên đã lấy cớ đẩy Niang vào lãnh cung. Nhưng không ai biết rằng đây đều nằm trong kế hoạch của Niang. Hoàng đế đưa ra mật thư, triệu tập thủ lĩnh các vùng tới bàn bạc. Niang cũng cố tình tỏ ra yếu thế rồi vào lãnh cung, đánh lạc hướng tể tướng, để ông ta cho rằng bản thân đã nắm chắc phần thắng trong tay. Khi quân đội của tể tướng tới Boi An đàn áp, thì liền phát hiện ở đây cả một binh lính cũng không có. Đến lúc này chúng mới phát hiện ra, quân đội của Boi An và nhiều tỉnh khác đã bao vây thủ đô. Đây chính là kế điệu hổ ly sơn. Biết được các căn cứ đều đã bị đàn áp, tể tướng không tin vào mắt mình. Lúc này hoàng hậu vẫn chưa hay biết tình hình bên ngoài, vẫn muốn nghĩ cách hành hạ Niang đến chết, nhưng không ngờ Niang mới là người tới cung của cô ta trước. Mặc dù hoàng hậu rất ngạc nhiên nhưng vẫn tỏ ra kiêu ngạo. Ý ngươi nói là sẽ làm ta muốn lấy mạng của ngươi sao? Vậy thì ta sẽ làm ngươi thấy hài lòng ngay đây.
Nhìn thấy sự quyết đoán của Niang, Thái hậu đứng bên này cũng âm thầm bất ngờ. Buổi thiết triều xét xử tể tướng đã tới. Trong những giây phút cuối cùng của cuộc đời, tể tướng chỉ vào Ki Niang và nói: người phụ họ Ki đó sẽ tiêu diệt toàn bộ đế chế triều Nguyên ta. Nghe thấy điều này càng khiến cho tham vọng của Niang thêm lớn dần. Cô quyết định giành lấy quyền lực và để con trai thành hoàng thái tử của Nguyên triều. Hoàng hậu bên này cũng không hề có kết cục tốt hơn. Cô ta hất tung bát thuốc mà hoàng đế phái người mang tới. Trong mắt hoàng đế căn bản không hề có hoàng hậu. Lúc này Niang đi tới, cô ra lệnh đưa hoàng hậu ra ngoài thành để dân chúng nhìn rõ, sau đó hành hình treo cổ. Thật sự là quá kinh khủng. Đến lúc này hoàng hậu mới thực sự sợ hãi, chạy tới cầu xin Niang trước khi chết muốn gặp lại con trai mình. Niang ghé sát vào tai hoàng hậu và nói: con trai của ngươi ở đâu chứ? Nó có thể ở đâu được chứ? Tất nhiên là cung thái tử rồi. Nhưng chỗ đó chỉ có một thái tử giả thôi. Ngay sau đó hoàng hậu bị đưa đến nơi hành quyết. Niang thì đứng ở bên cạnh, đối mặt với sự chửi rủa của dân chúng. Hoàng hậu bây giờ đã thật sự sợ hãi rồi, nhưng mọi thứ cũng đã quá trễ. Cuối cùng Niang cũng đã có thể báo thù thành công. Đầu tiên là cho cha mình, tiếp theo là những người đồng hương và con trai. Bây giờ cô đã có thể sống một cuộc sống bình yên. Nhưng từ thời khắc này Niang đã bắt đầu hắc hóa. Bên này Thái hậu cũng không hề nhàn rỗi, đưa con trai của hoàng hậu về cung điện của mình. Bà ta sẽ dùng thái tử để áp chế Niang, bởi vì Niang là người cao ly nên cô không thể làm chủ hậu cung được. Sau đó Thái hậu bí mật tìm gặp thủ lĩnh Boi An, sau đó ngấm ngầm rót những lời dối trá vào tai ông ấy. Điều này khiến cho thủ lĩnh Boi An dần có cái nhìn không tốt về Niang, sắp xếp con gái mình vào cung để tranh giành vị trí hoàng hậu. Lúc này Niang vẫn chưa hề biết, đồng minh cũ của mình sắp tới sẽ trở thành kẻ thù của cô trong tương lai. Vị nương nương này sau khi uống bát canh do hoàng hậu ban thì đột nhiên ôm cổ ngã xuống đất. Công công mau chóng dùng kim bạc đưa vào miệng vị kia để kiểm tra. Đến khi chiếc kim được lấy ra thì nó đã chuyển sang màu đen. Trong canh này có độc. Thái hậu nhìn sang hoàng hậu lúc này cũng bắt đầu kinh hãi. Thái hậu ngay lập tức ra lệnh điều tra kỹ lưỡng sự việc. Một buổi thiết triều đã được tổ chức để điều tra về sự việc. Thái y lấy ra một hạt bạc bỏ vào nước sắc, nhưng những hạt bạc không chuyển sang màu đen. Lúc này hoàng hậu mới có thể thở phào nhẹ nhõm. Thấy vậy Thái hậu vô cùng thất vọng. Lúc này hoàng hậu đứng dậy, trực tiếp đuổi mẹ chồng mình ra ngoài, rồi tự mình điều tra chuyện liên quan đến hậu cung. Nhưng không ai biết rằng những chuyện này đều nằm trong kế hoạch của Niang. Rất nhanh hoàng hậu đã chỉ ra chuyện đêm trước hôm mà Võ Tài Nhân uống canh đã ăn những quả hồng mà Niang mang tới. Hơn nữa, hai người họ còn từng xảy ra mâu thuẫn, cãi vã rất nhiều lần. Đây cũng là một cơ hội tuyệt vời để gài bẫy Niang. Vì vậy, cô ta bắt đầu lan truyền tin đồn trong cung, nói rằng chính Niang là người đã hại Võ Tài Nhân. Cho dù cô ấy không làm gì và bằng chứng cũng không đủ, thì Niang phải chịu gánh tội vì áp lực của tin đồn. Khi Niang sắp bại trận dưới tay hoàng hậu, thì cô uống bát canh do hoàng hậu ban cho, tiện thể ăn luôn cả quả táo tàu có trong bát canh. Cứ vậy đột nhiên ngã lăn xuống đất. Rất nhanh Thái hậu đã tới. Trong hậu cung hiện tại đã có 2 nương nương trúng độc. Chuyện này nhất định là không đơn giản, yêu cầu hoàng hậu phải điều tra thật kỹ càng. Lúc này, thái y từ trong miệng Niang lấy ra một miếng táo tàu. Sau khi kiểm tra lại thì xác định nguồn gốc của độc là từ táo tàu. Để khẳng định bản thân trong sạch, hoàng hậu quyết phải tra ra mọi chuyện đến cùng. Đầu tiên là tra khảo cung nữ sắc thuốc và những công công có liên quan đến vụ việc. Sau đó sai người đi tới cung của những nương nương khác để điều tra. Hậu cung bị đảo lộn, nên cha của các nương nương là những thủ lĩnh các vùng của Nguyên quốc đều tập hợp. Họ không thể chịu đựng được sự nhục nhã này. Họ lần lượt tiến vào cung tìm tể tướng tranh luận, nhưng tể tướng đương nhiên là hậu thuẫn cho con gái mình, hứa sẽ trừng phạt kẻ chủ mưu. Hoàng hậu một bên thì sai người đến cung của phi tử kiểm tra, bên khác lại dẫn người tới cung của Thái hậu tìm kiếm. Nhưng lần này Thái hậu lại rất vui vẻ đồng ý. Sau khi kiểm tra kỹ càng, hoàng hậu vẫn không tra ra được bất kỳ thứ gì. Vào lúc hoàng hậu chuẩn bị rời đi, Niang lại tỏ ra có chút chưa hài lòng. Vẫn còn một chỗ nữa chưa có tìm, ở đâu chứ? Chính là cung của người đó, hoàng hậu nương nương. Dưới sự ép buộc của Thái hậu, và cũng là để chứng minh mình vô tội, hoàng hậu chỉ có thể đồng ý. Một nhóm người hùng hổ chạy tới cung của hoàng hậu lục soát, nhưng cho dù tìm khắp nơi thì vẫn không tìm thấy gì. Lúc này Thương Cung Ơn Hoa lấy ra một hộp trang sức, Niang tò mò cầm lên xem, sau đó cố tình hỏi những món trang sức quý giá như vậy có được từ đâu, khiến cho hoàng hậu rất không hài lòng. Cô ta giật ngay lại chiếc hộp, nhưng trong quá trình giằng co, chiếc hộp rơi xuống, sau đó bên trong xuất hiện một đống táo tàu. Niang đang đút cháo cho con trai ăn, thì đột nhiên chiếc thìa bạc chuyển sang màu đen. Thấy vậy cô vô cùng kinh hãi, trong cháo có độc. Tức giận, Niang lập tức hất tung bát cháo ngay tại chỗ. Phía hoàng hậu đã bị hành hình chết, vậy thì trong cung này còn ai dám động đến cô nữa? Cuối cùng cô cho rằng mama của phế hoàng hậu rất có khả năng là người có liên quan. Vì vậy, cô quyết định bắt bà ta tới tự mình thẩm vấn. Đầu tiên là đổ nước muối vào người, sau đó dùng roi mây để đánh, để nước muối thấm vào vết thương, khiến sự đau đớn xuyên đến xương tủy. Vào lúc hai người kia bị đánh tới gần chết, thì Thái hậu đột nhiên xông vào muốn cô thả người, nhưng Niang lại từ chối. Sau đó Thái hậu nói tiếp rằng tân hoàng hậu sắp tới, nhắc nhở cô đừng cố gây rắc rối. Lúc này Niang mới hiểu ra, bản thân đã bị coi như phế vật dùng chán rồi bỏ. Thái hậu đưa hai mama kia về cung của mình,
sắp xếp bọn họ ở bên theo dõi tân hoàng hậu. Rất nhanh một buổi lễ long trọng đã được tổ chức để tiếp đón tân hoàng hậu. Hoàng đế vì thấy rất có lỗi với Ni Ang nên đã phong cô làm quý phi, ban cho cô cung điện đẹp nhất để cô có được sự đãi ngộ chỉ sau hoàng hậu. Nhưng tham vọng của Ni Ang còn nhiều hơn thế. Cô bí mật xây một căn mật thất trong phòng ngủ của mình, sau đó nghiên cứu những sổ sách mà tể tướng để lại. Tể tướng sống dưới triều đại này đã nhiều thập kỷ, cất giữ rất nhiều của cải. Ni Ang muốn có được chỗ châu báu này để trau dồi sức mạnh của bản thân, đặt nền móng cho con trai lên ngôi hoàng đế. Phía bên này tướng quân cũng lén lút tới tìm tân hoàng hậu. Cậu ta chính là em họ của hoàng hậu, nên hiểu rất rõ sự tàn độc của cô ta. Cậu biết rằng người hạ độc vào cháo của hoàng tử chính là hoàng hậu, sau đó nhắc nhở cô ta lần sau đừng làm như vậy nữa. Đây không phải là vì cậu thiên vị Ni Ang, mà là vì sợ hoàng hậu sẽ gặp rắc rối, khiến cả gia tộc bước vào con đường diệt vong. Nhưng hiện tại cô ta đang ngồi trên hậu vị, cô ta chính là chủ của hậu cung, mà Ni Ang chẳng khác gì cái gai trong mắt. Chính vì vậy sáng hôm sau, tại buổi thỉnh an, cô ta cố tình khen ngợi Ni Ang hiền lành, thục đức, được hoàng đế đặc biệt sủng ái. Dù có 3000 mỹ nữ trong hậu cung cũng chỉ yêu một mình nàng. Dù lời lẽ có cánh là như vậy, nhưng thực tế, cô ta đang ngấm ngầm làm dấy lên sự ghen tức giữa các phi tần. Đã vậy còn giao quyền quản lý hậu cung cho Ni Ang. Nhưng vừa bước ra ngoài cô ta đã tỏ ra vẻ mặt đáng thương, nói với mấy vị mama kia rằng vì bị Ni Ang nhìn chằm chằm khiến cô ta quá sợ hãi, thế nên không còn cách nào khác chỉ đành từ bỏ quyền lực, giữ cho mình một con đường lui. Điều này khiến cho Ân Hoa và những người khác tin rằng đó là sự thật, sau đó chạy ngay tới báo với Thái hậu. Nhưng hoàng hậu giây tiếp theo sắc mặt đã liền thay đổi. Cô ta đã sớm biết hai mama kia là người do Thái hậu phái đến. Cô ta diễn vở kịch này là vì muốn khuấy lên sự mâu thuẫn giữa Thái hậu và Ni Ang, còn mình thì ngồi im làm ngư ông đắc lợi. Quả nhiên, sau khi biết chuyện Thái hậu ngay lập tức đến tìm Ni Ang. Sau khi khiển trách một trận thì liền đoạt đi toàn bộ quyền hạn của Ni Ang. Ni Ang lúc này thái độ mới bắt đầu thay đổi. Vị hoàng hậu mới này quả nhiên không phải người đơn giản. Khi cô vừa ra ngoài thì liền gặp mặt hoàng hậu. Hoàng hậu nói rằng mình vẫn vì chuyện của trà xanh mà phiền muộn, mà trà ở đây cũng không phải loại trà mà mọi người đã uống đâu. Ni Ang thấy vậy cũng chỉ mỉm cười điềm tĩnh. Trò chơi chỉ vừa mới bắt đầu thôi. Tể tướng muốn hoàng đế ra chiếu chỉ thoái vị, nhưng hoàng đế từ chối. Thấy vậy tể tướng liền muốn giấy binh tạo phản. Lúc này Thái hậu bất ngờ mang vào trong điện những tên gián điệp từ khắp các vùng. Hóa ra, sự gia tăng của tiền giả đã khiến ngân quỹ của các vùng tự trị bị hao hụt, mà những đồng tiền giả này chính là do tể tướng nhúng tay vào. Sau đó thông qua việc điều tra, phát hiện nội bộ của các vùng đều là người thật giả lẫn lộn, cuối cùng tiền vẫn là rơi vào tay của bọn nội gián. Vòng lặp cứ như vậy mà diễn ra không ngừng. Bây giờ bằng chứng đã rõ, thủ lĩnh các vùng cuối cùng cũng biết được bộ mặt thật của tể tướng, vì vậy tất cả đều đồng lòng đứng về phe hoàng đế. Cuộc tranh giành quyền lực giữa hoàng đế và tể tướng cũng chính thức bước vào giai đoạn căng thẳng. Chớp mắt đã qua mấy năm, dưới sức ép liên tục của phe tể tướng, hoàng hậu cũng được giải thoát khỏi lãnh cung lạnh giá. Hoàng hậu vừa được thả ra khỏi lãnh cung đã bắt đầu thể hiện quyền lực, nhưng cô ta lại không biết rằng người nắm quyền hậu cung hiện tại chính là Ni Ang. Ni Ang vừa mới ra lệnh, tất cả cung nữ và thái giám đều phải ngoan ngoãn quay lưng lại. Thấy vậy khiến hoàng hậu vô cùng tức giận, nhưng khi vừa mới bước ra khỏi cung cô ta đã cười phá lên. Mama bên cạnh còn tưởng cô ta quên không uống thuốc, nhưng hoàng hậu nói rằng Ni Ang sẽ không sống được lâu nữa đâu, bởi vì vào ngày diễn ra cuộc thi săn bắn của hoàng gia, tể tướng nhất định sẽ trừ khử vua. Vào lúc Ni Ang một mình đi vào trong rừng, đám người mà hoàng hậu chuẩn bị đã phục kích sẵn ở đó, nhưng khi bắn chiếc bẫy ra thì đột nhiên bẫy gặp phải trục trặc. Thấy vậy hoàng hậu chỉ có thể trực tiếp dẫn người ra đuổi giết, nhưng Ni Ang từ nhỏ đã luyện võ, giết hết tất cả những tên lính đuổi tới. Thấy vậy hoàng hậu cầm nỏ tự tay bắn. Vào lúc cô ta nghĩ rằng mình đã nắm chắc phần thắng, nhưng dưới sự khiêu khích của Ni Ang cô ta đã bắn trượt. Sau đó Ni Ang tránh được mũi tên, ép cô ta vào gốc cây rồi kề dao lên cổ. Thấy vậy hoàng hậu vô cùng sợ hãi khóc lóc cầu xin tha mạng. Ni Ang đếm ra từng tội ác của hoàng hậu, nhưng cuối cùng lại quyết định đâm con dao vào gốc cây. Ni Ang muốn hoàng hậu sống và nhìn cho thật kỹ cảnh tượng ngày cha và huynh trưởng của mình sẽ chết đi. Hoàng đế biết được tin Ni Ang gặp nguy hiểm thì liền chạy tới. Lúc này Ni Ang không may đạp chân vào bẫy. Đầu tiên là một chiếc lưới rơi xuống, tiếp theo đó là vô số mũi tên bay tới. Hoàng đế vì cứu Ni Ang mà bị trúng tên. Lúc này quân phục kích cũng tấn công. Binh sĩ của hoàng đế có hạn nên cuối cùng chỉ có thể rút lui trước. Những tên sát thủ đuổi theo họ cho tận tới khi trời tối. Vì trên mũi tên có độc, hoàng đế cũng sắp không chịu nổi nữa. Chính vì vậy tể tướng cũng cho rằng mình đã nắm chắc phần thắng. Nhưng thật không ngờ quân đội của Boy An từ đâu xuất hiện. Tể tướng lúc này mới biết rằng mình đã quá sơ suất. Thái hậu hỏi tội tể tướng tại sao lại tạo phản. Nhưng tể tướng ngay lập tức phản bác, nói rằng mình vừa đến thì thấy hoàng thượng đang bị thương nên chỉ định giúp người chữa trị, tội cũng đổ hết cho đội trưởng đội cận vệ Bi Ung So. Còn phía Bi Ung So thì khai rằng bản thân làm vậy vì có thù riêng với Ni Ang, nhưng không ngờ lại vô tình khiến hoàng đế bị thương. Lúc này Ni Ang quyết tâm ép tể tướng phải nhận tội, nhưng đột nhiên vua Cao Ly lại đứng ra làm chứng cho Bi Ung So, khiến Ni Ang không thể tin nổi, người yêu cũ vậy mà lại phản bội cô. Nhưng điều mà Ni Ang không hề biết chính là nếu như tể tướng không thể thoát tội lần này, ông ta sẽ rửa sạch cung điện bằng máu. Tất nhiên Ni Ang cũng sẽ không thể trốn thoát. Trận chiến này bây giờ mới chỉ là bắt đầu. Ni Ang và hoàng đế cùng nhau chơi mặt trượt cả đêm. Trong khi hoàng đế vẫn đang say sưa trong niềm vui chiến thắng,
thì không hề biết rằng bản thân đã bị thê tử tính kế sau lưng. Niang cũng ra lệnh mang rượu và thức ăn cho lính canh, đợi cho đến khi những tên lính canh không còn tỉnh táo nữa, liền viện cớ bản thân không khỏe nên muốn về trước. Hóa ra vì hoàng đế hiện tại quá hèn nhát và bất tài, những cuộc đấu đá trốn hậu cung cũng ngày càng trở nên gay gắt. Để con trai có thể ngồi lên ngai vàng, cô bắt buộc phải có thêm kế hoạch khác. Niang đã xem xét kỹ sổ sách của tể tướng, cố gắng tìm ra số vàng được cất giấu. Vào lúc cô ấy đang gặp phải khó khăn, thì vua của Cao Ly, người yêu cũ của cô, gửi đến một tin tức: gần mỏ vàng mà tể tướng kiểm soát có lưu truyền một bài hát kỳ lạ. Niang viết lại lời bài hát. Sau nhiều lần quan sát và kiểm tra kỹ càng, cuối cùng cô cũng tìm ra manh mối. Thực ra vàng được giấu trong thư phòng của tể tướng. Để có thể đột nhập được vào phủ của tể tướng, Niang lập ra một kế hoạch. Cô sai người bỏ độc vào thức ăn thừa, sau đó bắt hàng trăm con chuột thả xuống giếng nước. Rất nhanh cung điện đã bị dịch bệnh lây lan khắp nơi. Niang nhân cơ hội xin thái hậu ra ngoài cung tránh dịch, mà nơi ở tốt nhất bây giờ chính là tới phủ tể tướng cách hoàng cung không xa. Trong khi lừa tất cả mọi người chơi mặt trượt, cô cùng người của mình lén lút đi tới thư phòng của tể tướng, lần theo dấu vết của căn hầm, cuối cùng đã tìm thấy số vàng được tể tướng cất giữ. Sau đó cô lặng lẽ chở vàng về cung, bất chợt giữa đường lại gặp phải hoàng thượng. Nhưng Niang nhanh chóng giải thích đây chỉ là vật phẩm của các thương gia mà thôi. Hoàng đế tò mò muốn tới xem, khi định mở nó ra thì bị Niang ngăn lại. Hoàng thượng, có cái gì trong này mà ta không được phép xem vậy? Cuối cùng Niang không còn lựa chọn nào khác ngoài việc buông tay. Hoàng đế mở hé một chiếc hòm thì nhìn thấy bên trong toàn là vàng. Cảnh tượng trước mắt làm hoàng đế vô cùng ngạc nhiên. Lúc này thái hậu cảm thấy nghi ngờ nên cũng đi tới muốn xem, nhưng để bảo vệ Niang, hoàng đế nhanh chóng đóng hòm lại, cho phép đồ được chuyển đi. Nhưng thái hậu làm sao có thể dễ dàng bỏ qua như vậy. Niang thấy rằng lần này mình khó lòng mà thoát được, liền trực tiếp mở hòm. Chiếc hòm bên trong chứa đầy vàng khiến ai ai cũng phải há hốc mồm vì kinh ngạc. Niang bình tĩnh nói rằng đây đều là vật phẩm để cống nạp cho hoàng thượng, nhưng thái hậu không tin. Sau đó sai người mở tất cả hòm ra kiểm tra, nhưng chưa kịp để bà ta làm gì, Niang đã tự sai người của mình mở hòm. Nhưng bên trong thực sự chỉ chứa toàn quần áo và trang sức hàng ngày. Cứ vậy Niang thoát khỏi tình thế nguy hiểm trong gang tấc. Thật ra cô ấy lo liệu rất chu toàn, tất cả mọi vấn đề có thể phát sinh đều đã được dự đoán. Chính vì thế, những hòm vàng này sẽ được mang vào cung từ từ, mỗi lần một hòm. Nhưng hoàng đế bây giờ đã không còn là tên ngốc nữa. Ánh mắt và phong thái hiện tại của Niang đã khác trước rất nhiều, nhưng vì tình yêu quá lớn nên cuối cùng chỉ có thể nhắm mắt bỏ qua. Tể tướng của nhà Đường chuẩn bị thảo phạt về phía Tây. Do vậy hoàng đế ra lệnh cho tất cả các vùng phải cống nạp lương thực cho triều đình. Điều này khiến cho các thủ lĩnh vô cùng phiền não. Niang lợi dụng thời cơ dùng vàng để thu phục họ. Chẳng mấy chốc cô đã có được quyền lực trong triều đình. Nhưng hậu cung lúc này vẫn chưa ổn định. Hoàng hậu dự định sẽ đánh cho Niang một đòn lớn. Thầy bói dùng đồ lót bỏ vào trong một lư hương, sau đó là một đám khói đen bốc lên. Cuối cùng khói đen biến thành những con chó săn hung ác. Sau đó chúng bước vào giấc mơ của Siung và rượt đuổi cô không dứt. Niang sợ hãi tỉnh dậy, nhưng cô phát hiện ra trên tay thật sự có vết chó cắn. Sau nhiều ngày phải trải qua ác mộng, tâm tình Niang vô cùng khó chịu, thần sắc bắt đầu nhợt nhạt, ăn uống cũng không nổi. Kể từ đợt đi săn, hoàng đế liều mạng cứu cô, khiến cho cô rất cảm động. Sau bao nhiêu năm chung sống cùng nhau, Niang cuối cùng cũng nghĩ thông suốt. Cô tắm rửa sạch sẽ, mặc một chiếc váy đỏ và đi vào phòng ngủ của hoàng đế. Nhìn thấy như vậy hoàng đế lập tức cảm thấy căng thẳng. Nàng mặc như vậy thì làm sao ta có thể tự mình đọc hết cuốn sách này đây? Vậy thì người có thể tắt đèn đi mà. Hình ảnh tiếp theo không được trong sáng cho lắm, các bạn có thể lựa chọn xem hoặc không. Một lát sau, hoàng hậu sau khi biết chuyện đã vô cùng tức giận, tới hỏi Niang rằng đã thống nhất đây là cuộc chiến của hai người, tại sao lại lôi cả hoàng đế vào? Nhưng Niang vốn chẳng thèm để ý đến cô ta, điều này khiến hoàng hậu càng thêm tức giận, trực tiếp đẩy cô ngã xuống bậc thang, khiến Niang ngất xỉu tại chỗ. Thái y đến bắt mạch thì liền vui vẻ báo tin, nương nương đã có hỉ rồi. Hoàng đế nghe thấy thì không thể tin nổi, tại sao có thai nhanh như vậy được? Bên này hoàng hậu vẫn đang vui vẻ nói chuyện cùng gia đình, thì đột nhiên Ân Hoa hốt hoảng chạy tới báo tin, cô ta mang thai rồi. Nghe vậy khiến hoàng hậu bất ngờ đến mức không nói lên lời. Vì để sát hại Niang, hoàng hậu bắt đầu dùng mọi thủ đoạn để đối phó. Cô ta nghe được về một loại phép thuật khiến mọi thứ trở nên vô hình, vì vậy đã tìm tới một phù thủy. Phù thủy nói với hoàng hậu rằng câu thần chú này sẽ khiến người đó gặp ác mộng mỗi đêm, cuối cùng kiệt sức mà chết. Nhưng nếu số của người bị nguyền rủa quá cao thì câu thần chú không chỉ không phát huy tác dụng mà nó còn dội lại người yểm thần chú. Nhưng giờ đây hoàng hậu đã hoàn toàn bị thù hận che mờ mắt, không quan tâm đến mấy điều tiểu tiết đó. Dưới sự căn dặn của phù thủy, hoàng hậu sai người lén trộm đồ lót của Niang, sau đó ra ngoài mua máu chó, viết tên Niang lên một tấm bản gỗ, rồi chôn nó trước phòng ngủ của Niang. Cuối cùng phù thủy thi triển lời nguyền. Niang hiện tại cũng cảm thấy có gì đó không ổn. Cô tìm tướng quân Tan Tan đến để hỏi. Tan Tan nghe xong liền hỏi cô trên người có vết cắn nào không. Sau đó Niang để lộ vết sẹo khiến Tan Tan rất bất ngờ. Anh nói rằng đây là cẩu tà thuật và nó chỉ có thể được hóa giải bằng ý chí của chính cô. Sau khi biết chuyện, Niang bình tĩnh lại, chắc chắn đây là trò do hoàng hậu làm ra. Vào đêm khuya khi Niang ngủ say, cô lại gặp ác mộng, nhưng trong giấc mơ lần này cô không còn chạy trốn nữa. Cô bắt buộc phải đối mặt với con chó hung ác này. Cô nghĩ rằng thứ lời nguyền này có thể giết được ta sao? Hoàng hậu, ta chính là lời nguyền của ngươi. Sau đó cô sai người đi tìm kiếm tấm ván gỗ ngoài sân.
sau đó theo dõi hoàng hậu, tìm được ngôi đền nơi cô ta cho người làm phép, vì phe cánh của hoàng hậu và tể tướng bây giờ càng ngày càng làm càn, khiến hoàng đế khó lòng mà chịu nổi nữa. Hoàng đế sai người đem những thị nữ thân cận của hoàng hậu đi tra khảo nghiêm ngặt, sau đó triệu tập tướng quân Boi An, chuẩn bị kế hoạch hợp nhất 10 vùng dồn tể tướng vào chân tường. Thời điểm này chính là thời điểm thế lực của tể tướng suy yếu nhất, cẩu tà thuật mà Ni Ang thoát khỏi bây giờ đã dội lại lên người tể tướng, khiến ông ta bây giờ đêm nào cũng gặp phải ác mộng, thần trí cũng dần trở nên điên loạn. Đây chính là thời điểm hoàn hảo để hạ bệ ông ta. Hoàng tử dù không ốm nhưng lại luôn khóc không ngừng, trên người còn có rất nhiều vết bầm tím. Thái hậu thấy vậy nổi giận đùng đùng, ai lại to gan tấn công hoàng tộc. Ma Mam liền quỳ xuống nói quý phi trước đó có từng bế hoàng tử. Thái hậu vốn đã không vừa ý với cô con dâu này, liền đứng dậy đi tới cung của quý phi, không nói không rằng trực tiếp tát cô một cái. Hoàng đế bên cạnh cũng tức giận. Thái hậu, bệ hạ. Nhưng Thái hậu vẫn nhất quyết khẳng định rằng chính Ni Ang là người làm hại hoàng tử. Thấy hoàng đế một mực đứng ra bảo vệ mình, Ni Ang cuối cùng cũng mở miệng, để Thái hậu mang đại hoàng tử tới. Cô ấy không chỉ muốn chứng minh mình vô tội, mà còn muốn tìm ra kẻ động thủ thật sự. Ni Ang yêu cầu tất cả những người có quan hệ với đại hoàng tử đứng ở hai bên, mọi người thay phiên nhau ôm hoàng tử. Hoàng tử tuy còn nhỏ nhưng đã biết ai là người tốt ai là người xấu, ai từng làm hại cậu bé, tất nhiên cậu bé sẽ nhớ rất rõ. Ngay khi Ân Hoa bế hoàng tử bỗng òa lên khóc vì sợ hãi. Ni Ang sau đó không ngần ngại lập tức bắt Ân Hoa đi thẩm vấn. Thái hậu vốn muốn đứng ra can ngăn, nhưng Ni Ang không hề nể nang gì, đây là mệnh lệnh của hoàng thượng. Còn không mau kéo cô ta xuống. Lần này Ni Ang thật sự tức giận rồi. Ân Hoa lúc chuẩn bị kéo ra ngoài đã liếc nhìn hoàng hậu một cái, nhưng dù chỉ là một chi tiết nhỏ thì Ni Ang cũng đã nhìn thấy, thì ra là do ả trà xanh này làm hại hoàng tử. Ân Hoa bị tra tấn dã man trong ngục tối, liên tục cầu xin Ni Ang tha mạng, nhưng Ni Ang trước giờ nói làm là làm. Nếu ngươi thừa nhận là do hoàng hậu sai khiến, thì ngươi cũng sẽ chết trong tay hoàng hậu mà người không biết quỷ không hay mà thôi. Còn nếu ngươi không nhận thì cũng sẽ chết trong tay bổn cung. Ni Ang nói rằng bản thân có thể tha cho cô ta một mạng. Nhưng vào đại lễ sắc phong thái tử, cô ta phải nói ra thân phận thật sự của đại hoàng tử. Ân Hoa không còn lựa chọn nào khác ngoài việc đồng ý. Lúc này hoàng hậu cũng giả vờ tốt bụng tới ngục hỏi thăm. Ni Ang liền nói dối rằng Ân Hoa đã khai ra, người đứng sau tất cả là thái hậu. Ân Hoa nghe xong thì vô cùng sợ hãi, tâm cơ của Ni Ang quả thực vô cùng đáng sợ, một câu nói liền có thể khiến cả hai người bước vào thế bí. Câu này cũng là thầm nhắc nhở hoàng hậu đừng có mà hành động hấp tấp. Chớp mắt, 5 năm nữa lại trôi qua, lúc này cả hai hoàng tử đều đã trưởng thành. Thái hậu không ngừng nói với đại hoàng tử, Ni Ang chính là kẻ thù của mẹ cậu ấy. So với nhị hoàng tử được hoàng đế hết mực yêu thương, thì đại hoàng tử lại không được hoàng đế dạy văn dạy võ. Điều này khiến cậu càng ghét Ni Ang hơn nữa. Cuộc chiến giữa Thái hậu và Ni Ang ngày càng căng thẳng. Thấy vậy hoàng hậu cho rằng đã đến lúc mình gặp hái được trái ngọt, cô ta tới tìm Thái hậu đề xuất việc lập thái tử sớm. Thái hậu thấy quyền lực của quý phi càng ngày càng lớn, hậu cung và triều bây giờ toàn bộ đều là thế giới của cô, mà đại hoàng là cơ hội duy nhất để bà lật ngược thế cờ. Vì vậy, Thái hậu tới tìm hoàng đế, muốn hạ ông đế lập đại hoàng tử làm thái tử. Lúc này Ni Ang cũng đã có sắp xếp của riêng mình, cô ra lệnh Ân Hoa vào ngày lập thái tử nói ra thân phận thật sự của đại hoàng tử. Sau khi xong việc sẽ đưa Ân Hoa rời cung, để cô sống một cuộc sống bình thường. Vì khao khát muốn có được cuộc sống mới, Ân Hoa sẵn sàng đồng ý, nhưng vừa mới rời khỏi, cô đã gặp phải hoàng hậu độc ác, mà hoàng hậu làm sao có thể dễ dàng bỏ qua cho cô. Phim chuyển cảnh, đại hoàng tử hỏi rốt cuộc mẹ ruột của mình là ai, Ni Ang liền trả lời cậu là được nhặt từ trong núi về, sau này chỉ có thể bị đuổi ra khỏi hoàng cung. Hoàng tử thấy vậy liền bật khóc, hóa ra mới vừa nãy, Ni Ang lấy ra một chiếc nhẫn, đây chính là bằng chứng hoàng hậu có ý định mưu hại đại hoàng tử. Hoàng hậu dù vậy vẫn quyết không nhận tội, nhưng vị công công bên cạnh liền nói, chiếc nhẫn này ở trên người kẻ ám sát, trong quá trình ra tay liền không cẩn thận làm rơi, nhưng hoàng hậu có chết cũng không chịu nhận tội. Thái hậu bên này cũng ra sức giúp đỡ, nhưng ngày hôm nay Ni Ang đã chuẩn bị ổn thỏa hết kế hoạch rồi, vị trí chủ hậu cung cũng sắp sửa đổi chủ. Cô gọi đến một nhân chứng khác, mặc dù cô ta là hầu nữ thân cận của hoàng hậu, nhưng đại hoàng tử là do một tay cô ta chăm sóc từ nhỏ, vậy nên cô rất yêu thương cậu bé. Cô không thể ngờ rằng hoàng hậu lại nổi sát tâm với hoàng tử, thừa nhận hoàng hậu bí mật gặp sát thủ, còn đưa ra cả bằng chứng. Hoàng đế nghe xong lập tức sai người lôi hoàng hậu ra ngoài, vốn tưởng rằng mọi chuyện đã kết thúc, nhưng Ni Ang lại tiếp tục tiết lộ thêm một tin tức gây sốc nữa, đại hoàng tử hiện tại không phải do cô hoàng hậu sinh ra. Điều này thật sự đã gây rúng động đại điện. Sau đó, Ni Ang gọi tới một vị sư cô, xác nhận đại hoàng tử là đứa trẻ được chùa của họ nhặt về, vì hoàng hậu không thể sinh con nên muốn đưa đứa bé đi cùng. Để che đậy sự việc, cô ta không chỉ giết hại tất cả sư trong chùa mà còn đốt cả ngôi chùa nữa. May thay hôm đó sư cô nhờ đi xuống núi mà thoát chết. Nghe xong tin này, Thái hậu sốc quá liền gục xuống. Đại hoàng tử là con át chủ bài duy nhất để bà ta nắm lại quyền lực, bây giờ quả thật là mất hết. Dù cho kế hoạch lần này đã trúng cả hai con nhạn, nhưng Ni Ang không hề buông lỏng cảnh giác, vì cô biết rằng cuộc chiến này vẫn chưa thể kết thúc. Ni Ang đi tìm đại hoàng tử, vì để bảo vệ sự an toàn cho cậu bé, mẹ con họ cũng không hề nhận nhau, đợi khi cậu bé khỏi bệnh sẽ đưa cậu bé tới Cao Ly lánh nạn. Nhưng thật không ngờ phía bên này, vua Cao Ly nghe xong thì vô cùng kinh ngạc, đại hoàng tử vậy mà lại là con ruột của ông.
ông ta bắt đầu tiếp cận con trai, nói với người của mình rằng đợi tới khi họ trở về Cao Ly, sẽ nói ra thân phận thật sự của hoàng tử, nhưng không ngờ tin tức này đã bị Mama đứng sau nghe hết. Bí mật này khiến bà suýt thì nghẹt thở. Một vài ngày sau, triều đình tuyên bố lập nhị hoàng tử là thái tử, điều mà Niang mong muốn cuối cùng cũng trở thành hiện thực, nhưng Thái hậu đứng bên này lại lộ ra vẻ mặt dữ tợn, bà ta lập tức triệu tập thủ lĩnh của Boi An, hai người nhanh chóng đạt được thỏa thuận, bằng mọi giá phải loại bỏ Ki Niang. Niang bên này cũng triệu tập những đại thần trung thành của mình tới, vào lúc hai bên đang chuẩn bị công kích lẫn nhau, thì hoàng đế gọi Ki Niang tới, nói cô hãy chỉ cần chăm sóc con cái, đừng lo chuyện chính sự nữa. Nhưng Niang bất lực bèn đưa hoàng đế cùng ra khỏi cung, để hoàng đế nhìn xem dưới sự thống trị của tể tướng, cuộc sống của người dân đã phải khổ cực đến nhường nào. Hắn ta là hoàng đế nhưng tại sao lại không hề quan tâm đến những điều này. Đúng vào lúc này, ngực hoàng đế đột nhiên đau thắt, cứ vậy ngã xuống ngựa. Chuyển cảnh, vị hoàng tử bị truy sát, nhìn thấy mẹ nhưng không dám chạy tới, mà sát thủ đã ở phía sau, nói rằng hắn là thúc thúc của hoàng tử rồi giương cung lên. Phim lại chuyển tới cảnh lúc Ân Hoa rời khỏi phòng của Niang thì bắt gặp hoàng hậu. Người như hoàng hậu làm sao có thể dễ dàng để cô rời đi như vậy. Cô ta để Ân Hoa đứng trên một chồng sách, trên cổ cuốn một sợi dây vải trắng. Một khi khai báo không trung thực, cô ta sẽ để công công lấy đi một cuốn sách. Ân Hoa trước giờ chưa từng gặp phải tình huống như thế này, vì để giữ lại mạng sống, cô đành phải nói ra sự thật. Đại hoàng tử không phải do cố hoàng hậu sinh ra, mà là được nhặt từ thung lũng về. Biết được nội tình thú vị này, hoàng hậu cuối cùng cũng hiểu ra tại sao Niang lại tự tin cho rằng đại hoàng tử không thể trở thành thái tử. Nhưng hoàng hậu chưa hề từ bỏ, để hạ bệ được Niang, cô ta yêu cầu Ân Hoa viết một bức thư gửi cho Niang, rồi sau đó cho Ân Hoa xuất cung. Vào lúc Ân Hoa cho rằng cuối cùng mình đã có thể sống một cuộc sống hạnh phúc, thì một sợi dây trắng lạnh lẽo quấn quanh cổ cô. Khi Ân Hoa được tìm thấy, thi thể cô ta đã lạnh toát, gần đó còn để lại một bức thư. Tin tức bùng nổ trong cung, mọi người đều bàn tán rằng chính Niang là người đã bức chết Ân Hoa. Bên này hoàng hậu cũng bắt đầu hành động bước tiếp theo, cô ta bí mật hẹn gặp Byung-so, nói hắn ta hãy giết đại hoàng tử để đổ tội cho Niang thêm một lần nữa, nhưng đây là đại tội tru di cửu tộc. Byung-so nghe xong vẫn chưa hoàn toàn đồng ý. Lúc này hoàng hậu lấy ra một chiếc nhẫn làm lời hứa rằng sẽ cứu mạng hắn ta dù có bằng cách nào đi chăng nữa, nhưng họ không thể ngờ rằng cuộc gặp gỡ bí mật này của họ đã bị thủ hạ của Niang biết được. Niang không còn thời gian để suy nghĩ, biết tin đại hoàng tử sắp bị sát hại, mà mọi tội lỗi sẽ đều dồn về phía của cô ấy. Vì vậy cô lập tức chạy tới nơi ở của đại hoàng tử, nhưng nơi đó đã biến thành một mớ hỗn độn. Khó khăn lắm mới tìm thấy đại hoàng tử, nhưng khi nhìn thấy Niang, đại hoàng tử lại không dám tiến tới, bởi vì cậu bé cho rằng Ki Niang chính là kẻ thù của mẹ mình. Hoàng tử trúng tên ngã xuống đất, mũi tên cũng nhuốm màu đen của độc dược. Lúc này Niang mới tình cờ phát hiện ra 3 nốt ruồi trên chân của đại hoàng tử. Cô bây giờ mới biết, hóa ra đứa bé là con của mình và vua Cao Ly, được sinh ra nhiều năm trước ở trong núi. Nghĩ rằng con trai đã không còn sống, cô cũng không muốn mẹ con lại nhận ra nhau theo cái cách như thế này. Trải qua vô số cay đắng, Niang ôm lấy đại hoàng tử khóc lên rất thống khổ. Bây giờ làm thế nào mới có thể bảo vệ được đứa trẻ này đây? Việc hoàng tử bị ám sát đã gây lên hỗn loạn trong cung. Thái hậu ngay lập tức điên cuồng, khẳng định đó nhất định là do Niang gây ra. Hoàng đế dù ngoài miệng thì vẫn bảo vệ Niang, nhưng trong lòng thì lại có rất nhiều nghi vấn. Lúc này hoàng hậu giả vờ quan tâm, chạy tới tìm Niang, nhưng Niang vẫn giữ vẻ mặt bình tĩnh. Nhưng lần này hoàng hậu thật sự đã đụng đến vết ngứa của cô ấy rồi. Niang quyết tâm sẽ hạ bệ hoàng hậu, khiến cô ta phải trả một cái giá đắt. Quý phi tiếp đãi tất cả quan đại thần, đưa cho họ mỗi người một chén nước. Nhìn thấy vậy các quan đại thần gần như chết lặng. Lúc này Niang lấy ra một quyển sổ, tất cả đều là chứng cứ về việc họ ăn chặn và nhận hối lộ bao nhiêu năm qua. Để chứng minh bản thân mình vô tội, thì họ bắt buộc phải uống bát nước trong tay. Thế nhưng lại không có quan đại thần nào dám uống, chỉ có duy nhất tể tướng là dám uống. Nhưng trong bát nước vốn không hề có độc. Cô chỉ dùng cách này để ép những tên quan tham ô này phải nhận tội. Kể từ sau khi hoàng đế bị ngã ngựa, ngài vẫn luôn bất tỉnh. Thái hậu nhân cơ hội triệu tập tể tướng vào cung, muốn lên kế hoạch quét sạch Niang và phe cánh. Nhưng trong khi hai người còn đang thảo luận, Niang đã đưa thái tử lên thiết triều. Khi thái hậu tới nơi thì đã quá muộn. Niang không hề có ý định buông tha cho thái hậu. Cô lấy lý do thái hậu phải phụ trách việc hậu cung quá bận rộn, cứ thế giành lại quyền lực trong tay thái hậu, cùng với quân đội trong tay tể tướng. Bây giờ quyền lực của tể tướng và thái hậu ở Nguyên Quốc đã bị giảm đi rất nhiều. Sau khi bãi triều, Tan tướng quân tìm tới Niang, nói cô hãy tới thư phòng tìm sách. Tất cả đều là bằng chứng tể tướng cùng những người khác tham ô. Hóa ra mấy năm nay Tan cũng đã không còn hài lòng với cách trị vì của tể tướng nữa. Chính vì vậy Niang mới tổ chức một buổi tiệc hoành tráng như vậy, để hỏi tội tất cả các quan tham ô. Nhưng không phải mọi thứ đều suôn sẻ. Kể từ khi đại hoàng tử bị ám sát, vì mũi tên có chứa độc, nên không lâu sau Niang nhận được tin con trai mình đã qua đời. Điều này đã khiến Niang vô cùng đau khổ. Cô thề rằng sẽ trả thù. Cô sai người đến tìm phế hoàng hậu, nhưng nàng ta bây giờ vẫn còn rất mạnh miệng. Thị vệ trực tiếp mở miệng cô ta ra,
đổ hết một lọ thuốc độc vào miệng cô ta. Khi tể tướng tìm đến, cơ thể của phế hoàng hậu đã lạnh ngắt. Mối hận thù giữa hai người ngày một sâu đậm. Tể tướng muốn vào cung tìm hoàng thượng, nhưng bị Niang chặn ở cửa. Tể tướng vẫn khăng khăng muốn vào, nhưng Niang lập tức ra lệnh, cung thủ từ tứ phía cũng đứng sẵn vào vị trí. Vì Niang hiện tại đang nắm giữ tất cả quyền lực, nên tể tướng cũng chỉ có thể tức giận rời đi. Trên đường đi còn thuận tiện kéo theo thái y chuẩn bệnh cho hoàng đế theo. Một nhóm người tụ tập tại cung của thái hậu, hỏi thái y về tình trạng của hoàng đế, nhưng thái y lại nói chưa từng nhìn thấy mặt của hoàng đế. Thuốc sắc mỗi ngày cũng đều là làm theo lệnh của quý phi, nhưng điều kỳ lạ là tất cả thuốc đều là loại kịch độc. Mọi người nghe xong tin này thì vô cùng kinh ngạc, cho rằng Niang nhất định đang âm mưu đoạt lấy ngai vàng. Để không tuột mất cơ hội, tể tướng quyết định sẽ đổ sát đêm nay. Nhưng không ai biết rằng đây chính là kế hoạch của Niang. Bên này hoàng đế đã tỉnh lại, Niang nói với hoàng đế rằng đêm nay tể tướng sẽ dẫn quân tạo phản, nhưng hoàng đế lại quyết không tin tể tướng sẽ làm phản. Nhưng vì yêu cầu của Niang, cuối cùng vẫn nghe theo sự sắp xếp của Niang. Tối đó ngự y bí mật mở cửa cho tể tướng, ngay sau đó tể tướng dẫn quân vào cung. Vào thời điểm tể tướng rút đao định kết liễu Niang thì hoàng đế xuất hiện. Để có được sự tín nhiệm của hoàng thượng, tể tướng quỳ xuống cam kết lòng trung thành của mình. Thế nhưng quý phi lại không cần sự trung thành của tể tướng. Quả nhiên sau khi hạ triều, tể tướng mới nói ra mục đích thật sự của mình. Chính là vào đêm qua, Niang đã thiết kế một cái bẫy để đưa ông ta vào ngục. Nếu không phải hoàng đế ra sức bảo vệ tể tướng, thì giờ ông ta đã trở thành ma dưới lưỡi kiếm rồi. Chính vì âm mưu đó của Niang càng khiến cho tể tướng càng quyết tâm hơn trong việc thủ tiêu cô. Nhưng không ngờ khi ông ta vừa bước vào đại điện, Niang đã đợi sẵn từ lâu, hàng trăm binh lính cũng ập ra từ tứ phía. Tể tướng cho rằng chỉ cần có thể ra khỏi đây là có thể gặp được Tan Tan tướng quân ở bên ngoài cứu trợ, nhưng Tan Tan ở bên ngoài này vẫn đứng yên bất động. Tể tướng cố gắng hết sức để chạy thoát vòng vây, nhưng một thanh gươm đột nhiên xuất hiện đâm vào ông ta. Hóa ra là Tan Tan. Tại sao ngươi lại phản bội ta? Ngài có nhớ? Ngài từng nói rằng nếu một ngày ngài bị tha hóa bởi quyền lực, thì ta sẽ phải tự tay giết chết ngài. Sau khi hoàng đế biết tin tể tướng chết đã vô cùng tức giận, vì đây chính là thuộc hạ trung thành nhất của hắn ta. Sau đó hoàng đế ra lệnh trừng phạt Niang, nhưng Niang có chết cũng không nhận tội. Cô cho rằng tể tướng xứng đáng bị trừng phạt vì tội bạo loạn. Cuối cùng hoàng đế hạ quyết tâm đưa Niang tới đền để hối lỗi. Và tại thời điểm này, công công thân cận của hoàng đế cũng đã hiện nguyên hình. Vì để kiểm soát toàn bộ đất nước, hắn ta bắt đầu cho hoàng đế uống thuốc độc. Cứ vậy sức khỏe của hoàng đế cũng càng ngày càng xấu đi. Hoàng đế đi tới nơi mà mình và quý phi lần đầu gặp nhau, kỷ niệm đẹp đẽ ngay lập tức ùa về trong tâm trí. Cô chính là người giúp ngài lấy lại quyền lực ngai vàng, dạy ngài cách đọc, cách viết. Rốt cuộc bây giờ Niang lại không có ở đây. Đêm đó hoàng đế tới đền tìm gặp Niang, nhìn thấy Niang đang cầu nguyện cho mình, hoàng đế mới hiểu ra hóa ra Niang chưa bao giờ thay đổi. Hoàng đế chạy tới ôm lấy nàng, vốn tưởng rằng như vậy là kết thúc. Nhưng trên đường về lại gặp phải sát thủ, chính là Tan Ki-se, con trai cả của cố tể tướng. Sau một trận chiến kéo dài, trước khi chết Tan Ki-se nói cho hoàng đế biết một bí mật, đại hoàng tử chính là con trai của Niang và vua Cao Ly. Dù điều này khiến cho hoàng đế vô cùng tức giận, nhưng sau đó điều đầu tiên trong đầu ngài lúc này vẫn chỉ là tìm cách để Niang trốn thoát. Sau đó hoàng đế tìm người mama trước kia tới, bà ta chính là người đã tiết lộ sự thật với Tan Ki-se. Sau đó một đao giết chết bà ta, cuối cùng đích thân dẫn quân tới chặn hoàng đế Cao Ly. Vào thời khắc cuối cùng, hoàng đế Cao Ly hỏi hoàng đế Nguyên Quốc, tại sao phải làm tới mức này thì hoàng đế liền nói, nếu như ngươi không chết người chết sẽ là Niang. Hoàng đế Cao Ly nghe xong thì lập tức hiểu ra mọi chuyện, quyết định buông đao để cứu Niang. Khi Niang đến, hoàng đế Cao Ly đã qua đời. Cô ấy bật khóc trong tuyệt vọng, nhưng cô hiểu rằng trong cuộc đấu tranh giành quyền lực bất tận này, không ai có thể quyết định vận mệnh của chính mình. Niang sau này cũng lên ngôi hoàng hậu, trở thành hoàng hậu người ngoại quốc đầu tiên trong lịch sử. Nhìn mọi người cúi đầu trước mình, thật sự cũng đáng để cô ấy đánh đổi đến tận bây giờ. Nhưng cô ấy vẫn còn có một trận chiến cuối cùng phải chiến đấu. Chuyện cô trở thành hoàng hậu người ngoại quốc đầu tiên trong lịch sử đã khiến thái hậu phát điên. Sau đó bà ta quyết định mau chóng đẩy nhanh tiến độ giết chết hoàng đế. Ngay cả công công bên cạnh hoàng đế cũng là người trực tiếp đút thuốc độc cho ngài. Điều này khiến cơ thể hoàng đế ngày một suy yếu. Hoàng đế cũng đã nhận ra điều này, ngài cố tình làm rơi một chiếc bát, sau đó giữ lại một mảnh bát vỡ. Sau khi uống thuốc do công công mang tới, vì để giữ được sự tỉnh táo, hoàng đế liền nắm chặt mảnh bát vỡ trong tay. Công công cho rằng hoàng đế đã bất tỉnh, trực tiếp để lộ bộ mặt thật. Người nhất định phải còn sống cho tới khi hoàng đế mới lên ngôi mới được. Biết được điều này khiến cho hoàng đế rất buồn, nhưng ngài vẫn uống thuốc do công công mang tới, sau đó tìm một vài lý do, cách chức tất cả những quan viên có quan hệ với Niang. Niang cho rằng hoàng đế là dùng việc riêng giải quyết chuyện công, tức giận quay người rời đi. Hoàng đế sau đó lại gọi thái hậu tới và nói mình có ý muốn thoái vị. Đây vừa hay cũng chính là điều mà thái hậu mong muốn, vậy nên bà ta nhanh chóng đưa ra một số đề xuất mà bản thân đã chọn. Hoàng đế vốn cũng đã hiểu rõ, những người này chỉ là đang chờ mình chết đi. Lúc này công công tìm tới gặp Niang, nói rằng hoàng đế làm tất cả mọi thứ đều là vì cô.
Hóa ra sau khi hoàng đế biết rằng bản thân đã trúng độc, đã sai công công đi điều tra độc tính, nhưng độc tính đã ăn sâu vào nội tạng, vậy nên để giúp Nghi An loại bỏ hết chướng ngại, hoàng đế đã lên kế hoạch của riêng mình. Nghe xong Nghi An vội vã tới tìm Tan Tan tướng quân. Tan Tan nói với Nghi An rằng anh cũng đã nhận được mật thư của hoàng đế. Ngay vào lúc Thái hậu và phe cánh của bà ta nghĩ rằng mình đã thắng, vào lúc hoàng đế đọc ra chiếu chỉ, vậy mà lại là một chiếu chỉ đi ngược lại với ý muốn của bọn họ. Sau đó Tan Tan cùng với binh lính bước vào, tất cả những quan đại thần và những kẻ phản bội đều bị áp chế dưới gươm, chỉ còn lại Thái hậu và công công. Thái hậu vẫn liên mồm chỉ trích Nghi An chính là tai họa, ngay cả công công cũng nói rằng bản thân chỉ trung thành với thiên hạ, chứ không phải hoàng quyền. Điều này khiến hoàng đế không thể chịu đựng nổi. Suốt bao nhiêu năm qua, trong tất cả những người mà hoàng đế tin tưởng, cuối cùng lại chẳng có ai thật sự chân thành. Cuối cùng Thái hậu uống hết bát thuốc độc do Nghi An gửi tới, ngay cả khi chết bà ta cũng muốn làm ma của cung điện. Vài năm sau đó, Nguyên quốc ngày càng thối nát, quân khởi nghĩa đã vượt qua sông Hoàng Hà, Tan Tan tướng quân cũng tử trận ở chiến trường. Nghi An di rời tới phía bắc, cô nhìn lại cung điện lạnh lẽo trước mặt, rồi chỉ có thể thở dài, từ cung nữ thành nữ hoàng, lợi dụng hoàng đế để trả thù, cuối cùng sinh cho hoàng đế một hoàng tử. Hành trình này từ đầu đã vô cùng khó khăn, bởi vì sinh ra trong thời loạn chiến, muốn có được hạnh phúc đơn giản cũng quá khó. Hoàng đế cũng lặng lẽ ra đi trên đùi Nghi An. Ta yêu nàng Nghi An. Câu chuyện của Nghi An kết thúc tại đây, hy vọng những người sống trong thời bình có thể luôn trân trọng những người bên cạnh. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng tôi. Tôi là Ong Mật Review, hẹn gặp lại các bạn ở các bộ phim sau nhé.